Hello everyone, welcome back to my nature garden. My name is Christine. In my channel, you're gonna hear me talk about plants and how to grow them. So today, I would like to talk about Hoya linearis. This is a request from a viewer asking me how do I care for this enormous plant, as you can see. So if you're interested, please stick around and let's get started. Chào mừng các bạn đã đến với vườn hoa thiên nhiên. Hôm nay mình muốn chia sẻ với các bạn cách trồng hoa cẩm cù linearis. Người Mỹ gọi mấy cái loại cành mà treo như thế này gọi là Hoya linearis. Thì nếu mà các bạn nào đã đam mê trồng cái này và trồng mà muốn biết rằng cách trồng như thế nào để cho nhánh nó dài và nó nhiều á, vậy thì mình mời các bạn cùng mình theo dõi nhé. Unlike many regular Hoya such as Canosa, pubic calyx, crimson queen, or princess, Hoya linearis has a very interesting leaf shapes. The leaves is narrow, it's long, it's about 2 inches long, and it's furry. And the way it's growing is it's trailing from the pot. This is the back of the leaves, as you can see, it sort of had a fold. A little pocket on the back of the leaves. For that being said, because of the Hoya linearis doesn't have a lot of surface area, it is not drought tolerant. Cây Hoya linearis này nó rất là lạ, cái lá nó dài như vậy nè, mà trên cái lá nó có phần lông. Ở đằng sau cái lá đó thì nó có cái phô. Cái phô này á, nó không có cái ích lợi gì cho cây hết. Nhưng mà một khi cây đã bị bệnh mealybug á các bạn, những con mealybug mấy cái bệnh á, nó ở đằng sau phô á, nó sẽ trốn nó đó. Cho nên cho dù là mình xịt neem oil trên cái lá nó có cái lông á, nó không, khi mà mình xịt á, nó không có rửa sạch cái con mealybug. Bởi vì cái cây này á, khi mà đã có bệnh á, nó truyền nhiễm và nó lan ra rất là nhanh. Khi cây bệnh á, mình chỉ có cách là cắt đi để mà giảm cho cái sự mà lan truyền nhiễm của bệnh cho những cái lá khác. Many people did not realize the fold in the back of the leaves is the perfect spot hiding place for mealybugs. If your plant is infected mealybug, I highly suggest you to cut the leaves and don't even bother to treat it. Why is that? Because while you treating it, the spread even faster, and once it get to every single leaves, the leaves will turn yellow and dropped. Another sign of leaf drop is when your plant are going through drought. This plant, because of the surface area, it's just too small. This plant need to be water often, much more than comparing to Hoya, Canosa, pubic calyx, or crimson queen or princess. Các bạn ơi, nếu các bạn trồng cây này mà cây này bị bệnh mealybug á, nếu mà được thì các bạn cứ lấy kéo á, các bạn cắt bớt tỉa bớt. Bởi vì cái lá đằng sau nó có cái kẽ hở, nó có cái phô á, cái chỗ đó dễ làm cho cái con mealybug á, nó trốn vào trong chõng, xong rồi cái nó đẻ sinh sản rồi nó tràn ra những cái lá khác. Cho nên khi mà bắt đầu có là mình cắt, mình bỏ đi hết. Thứ nhì rằng là cái cây này nó không có chịu được khô ha. Nếu các bạn để khô quá thì cái lá nó sẽ từ từ nó vàng và nó rụng từ cái gốc cây á, rồi nó rụng từ từ dần xuống, và từ từ như vậy thì cây sẽ dần yếu và chết đi. There is no secret on how you do potting mix for this plant. Whatever you use, just don't ever let the plant dry out. And the way to test is by putting the finger onto the plant and check. Và bây giờ mình mời mọi người cùng làm potting mix với mình ha. Trước hết là mình có 4 phần: gỗ thông nè, rêu nè, đất nè và perlite. Gỗ thông thì mình dùng gỗ thông nhỏ, bởi vì cây nó sẽ khô rất là nhanh nên mình dùng gỗ thông nhỏ. Perlite và đất, mỗi một phần như vậy á, mình dùng 1/4. Nếu các bạn muốn sử dụng ít đất thì các bạn phải trộn thêm rêu ha. Mà rêu các bạn có thể làm 2 phần, có nghĩa là các bạn có thể cắt ra hoặc là để nguyên. So here is my soiling mix. It's roughly about a quarter of each of the following: the sphagnum moss, fine bark,
please notice I say fine bark, perlite and regular soil. The soil doesn't have to be anything fancy, just regular soil that you can grab from Home Depot. If you wanted to reduce the soil, you can add sphagnum moss. But the key here is adding sphagnum moss. You can either just leave it the way it is or chop it into much smaller pieces so that it's mixed well with the soil. The reason for mixing soil this way so that it retain more moisture. It retain more moisture at the root ball of the plants. If you don't have enough moisture retained for a long time, and if the plant dry out too quickly, like I said from beginning, the leaves will start drying out and dropped, and they will appear very unhealthy. Và đây các bạn có thể trộn, sau khi trộn thì đất á, nó sẽ dùng như thế này nè. Thì thường là mình làm một là trộn nhiều đất hơn hoặc là trộn nhiều sphagnum moss hơn. Nhưng mà mình á, thì mình thích trộn đất nhiều hơn là sphagnum moss. Tại vì mình cảm thấy rằng sphagnum moss nó giữ nước nhiều á. Mình sợ cái root ball khi mà giữ nước nhiều á, nó sẽ dry out very quickly. I grow my Hoya linearis outdoor between February all the way to late November. As soon as temperature drop around 50 or below, I would take this plant indoor just so that it won't get cold damage. Mình trồng cây Hoya linearis này ở ngoài đó các bạn, chừng giữa tháng 2, chừng tháng 2 cho đến tháng 11 thì mình trồng khi mà bắt đầu lạnh á, khoảng 50 độ F. Thì mình mang vào trong, bởi vì cái cây này nó không có chịu lạnh được. Once your plant is going indoor, the care is very similar as if it's to grow outside. So you would keep this plant out in the bright light conditions, probably by the window, and then only water when the soil approaches to dryness. In short, just don't keep it to bone dry because again, this plant does not take drought well. Khi các bạn mang cây vào nhà thì cách chăm sóc cũng giống như là chăm sóc cây này ở ngoài trời đó các bạn. Các bạn cũng treo nó ở chỗ có nhiều ánh sáng nhất có thể và tưới chỉ khi nào đất khô. Nếu đất chưa khô các bạn đừng tưới. Các bạn có thể dùng ngón tay bỏ vào xô như thế này thì có cảm nhận rằng là cái đất á, có cần tưới nước hay không. This plant is also very easy to propagate. Here is my propagate plant that it is currently in 6 inches pot. You propagate in peat moss, keep it moist in a humidity box, and the root will start developed. One root start developed, you can just pop it out and then put into the regular soil mix I mentioned earlier. Cách ươm ra cây này cũng khá dễ. Nếu các bạn có thể dùng cutting á, cho cái cây này xong rồi cắm vào trong cái peat moss mà nó hơi bị ẩm, rồi các bạn có thể bọc vào bi lông hoặc là chỗ nào mà nó có độ ẩm cao đó thì rễ nó cũng sẽ ra. Và đây là cây bông Hoya linearis của mình là các bạn. Cây hoa bông màu trắng nhỏ nhỏ, nó chùm nhỏ như thế này và hoa rất là sát và rất là thơm. Một cây như vậy khi cái cây nó lúc nó càng nhiều á, thì nó sẽ đơm ra rất là nhiều bông cho các bạn. So this is the Hoya linearis flower. The flower is very sharp and is white, very fragrant. If you want to have a bunch of flower, do fertilize the plants with slow release fertilizer 20-20-20. Thank you everyone for watching my video. If you have more questions, don't forget to pop the questions in my comment section below. If you enjoy this, don't forget to subscribe and I'll see you in the next video. Bye. Cảm ơn các bạn đã theo dõi kênh của mình. Nếu các bạn yêu thích, đừng quên nhấn nút đăng ký, like và share. Còn bây giờ mình xin chào và hẹn gặp lại các bạn kỳ tới.